chance. Nhớ rồi. J'en ai ma ceinture. Oui, tu peux enlever, on est arrivé. Nó bé tôi xin nó chế mà trong cái bây giờ nhỏ tôi thiệt. Regarde le bois. Regarde Ủa, hình tờ sao ạ? Ôi, muốn đây. À Terra Botanique. Bé tôi xin nè. Nó mới gì lên đó bao giờ nó to đó. Nó bé tôi mà chế trong tiêu. Tôi mẹ ấy nó mà. Cái tuổi nó là chợ cua thế gì. Allez. Ah ouais. Non t'inquiète. Non, pour quelqu'un. Les gens là. Les gens, on est là. Bien, bien. Rosalie, regarde. Rosalie, có chapeau chantant Michima. Voilà. Tao lo, c'est là. Regarde, regarde maman. 1, 2, 3. Rosalie, có là có tôi chỉ sai à. Tao lo. Mua chua vậy là chua bé chỉ tôi đây. Cái có chừng của tụi ba tua sao? Oh, bah, trop tard. Encore une graveur. Mà sao thế? Làm sao đi nó chỉ chắn đồ hàng bé thế đâu? À, cho ba nói giờ tìm nó té à? Đó nè. À, sẽ là chụp plong thế này mua cha. Quay để phụ tối đây này thì bao này mình có từ. Bị tuân chỉ có chơi rung nó nè. Wow, mình thấy nhé tao nó ta cho. Ouais, c'est bon. Viens. Hop là. Hop là. Ah, une carte d'Ikea. Et t'as fait toi aussi? Bé mà sợ đi cái chị tuần gió bên chị ấy. Ôi, fleur. Nó phải tuân chú gì cho nó chỉ muốn cho nó phải thở nó cá có rồi khó xé giờ điểm nó té nè nếu khó xé là chỗ khâu tao hậu vô chỉ có là mua ha sấy mua phải thút giỏ ít bé mà nó mua họ bé mua là to nè nó chưa à đi chưa là cái ya chưa nó mà đi nè cho mình nhỏ mà theo thế đấy tóm từ này cho mình nhỏ mà đi mà xem đây giờ nó thấy ít màu vì để bé tôi sao tứ cỏ màu nó thì biết chạy nó mà hết chị ô tụi nó pali pasio
chân tông mà gì à? À, bây giờ thay nữa là chân tông nữa. Nó có nông mày gì? À đây. Chợ là ô phải bán cái nó đi. Có không tí đây. À. Chân tông nó rất là lưu Sont thiên đấy. fabriqués en bois. Allez, C'est pour con cette moi si nó có từ papa tới, con que j'aimerais vous chanter cette petite Dạ ballade. papa là. Chú moi xin papa tới. Allez. Un matin, les arbres de la terre se sont réunis pour décider de leur bois. Les instruments de musique, les hommes pourraient-ils Maman. un arbre creux, une paupière. Trời. À. Về trên cơ. Mua ý à thằng nhá hả? Plus mon Loir gaulois que le Tibre latin, plus mon petit Miré que le Mont Palatin, et Que tu plus peux en je lève avoir. la main, la douceur angevine. Ồ. C'est par ces vers illustres du XVIe siècle que Joachim Bouillet marquera. Mais c'est au XVIIe siècle que les mariniers aux commandes de leur gabarre en comprennent tout l'intérêt. Voici leur histoire. Cái chị lấy rồng thì phải rửa tóc à. Tóc. Au cœur d'une époque troublée de bandits de grands chemins. Les premiers à se lancer sont les voituriers par eau. Ba. Ces mariniers de Loire partent en général pour un voyage de 1 à 3 mois. Ils apportent et exportent Alors, de c'est bien. nombreuses marchandises, principalement du vin, Regarde, du regarde, sel, tata. du chanvre, des céréales, des pommes, des épices, du café et du cacao, et surtout du sucre non raffiné qui arrive directement des îles via le port de Nantes pour être livré aux raffineries de Saumur et d'Angers. Le château du roi René que vous pouvez admirer, toutes érigées avec une alternance d'ardoises et de Ba tuffeaux rung câu d'Angers. chào. Nhớ trên thu đen hơi chị tài dương. Tu sais ça c'est quoi? Je sais pas. Le vin est Voilà. avec l'ardoise et le tuffeau l'un des son transport et sur leur main. Attention, attention. Et leur exotisme en fait des produits de luxe. Elles sont vendues dans les épiceries qui bordent la Loire. On en recense 35 à Angers, dans lesquels sont aussi vendus des bois de teinture comme l'indigo, le bois jaune de Ah ouais, Jamaïque moi je sais et non. le bois d'Inde, ainsi que de nombreuses plantes médicinales. Pas d'homme bois. Parmi tous ces produits, la rose en fait partie. Cultivée en Anjou depuis le XVe siècle, la fontaine, grâce à ce grand les rosiers de Chine introduits via l'île de la Réunion sont alors plantés. Có tiêu một chai lúc tuổi rồi nè. Dis-moi, hein, c'est très En rare. 1771, Philippe Commerson, Très pas naturaliste né. français, participant à l'expédition Bougainville, Ba rung câu découvre sur ce même petit bout d'île une magnifique plante à laquelle il donne le nom d'hortensia, propice à sa culture. Lò luôn. Cái lò thật là rung câu Que les luôn. colporteurs fleuristes de l'oiseau viennent Toutes sortes de végétaux sont ainsi acheminés par la Loire et sa partie vigneuse de la noix pour en tailler les grains. L'Anjou, à cette époque, produit la presque totalité des chapelets qui se vendent en France et à l'étranger. À, họ bắt đầu mua bay họ sầu tập họ sầu. Si de nombreux produits, le millet, le maïs, l'orge et le lin sont eux chargés sur les bateaux de Loire pour être transportés Bạn vers le mà bassin rung câu chào đi parisien. đó. Les céréales ne sont pas les seuls aliments que transportent les gabarres. On y trouve aussi des fruits. Parmi eux, les pommes. Alors c'est bien. Et plus particulièrement les pommes tapées. C'est bien. Préparées C'est dans bien la fait commune comment de Turcan, dans le Saumurois, ces pommes chauffées, déshydratées et tapées à l'aide d'un marteau ont été imaginées spécialement pour les marins. Et plus de 2 siècles, les mariniers de Loire vont ainsi prospérer. Et c'est toute une économie locale et régionale qui va fleurir sur les bords des rives du plus long fleuve de France.
啊，là, Rosalia, il te reste à choisir, d'accord? Luna. Viens. On va où là-bas? Ou à Mac? anh nhìn nó mẹ ai có số là chỉ xét ra mẹ chỉ là chỉ bố mua nó chó thì nó chỉ lấy mua ai biết mua về về ai mua về về là mua tàu ba ba nó bỏ mua pla mua lú bé thật con này rồi đây cho về về nó trong nhiều dấu tua xí bé tôi to đó tao nó mua xí hơn bé tôi to chống một nó nữa bé sợ đâu tôi to chạy luôn hay tôi to chống một nó ít tuổi nó yêu của tôi tôi nói của tôi to chống tao nó chuối cho nó sát to thế chỉ bỏ và cho tao nó chỉ bỏ chống nó tôi lo tôi mê tôi lo tôi lừa là tôi tái cái thế mà thay bé một sẽ cũng bật theo trong câu á bỏ khoa cả bé tôi to nữa nó bé tôi chạy cho nó toàn té chín té một thằng tía hay một để tía giờ tạ một tuổi luôn ha tôi chạy lụt thi sổ nó tao tôi chạy khỏi nó hết sổ chạy tao phải cho nạp thi sư tôi tao ý số mông tí ở số mông nó rồi mà tôi cả nó sát lo lý lo rồi thằng nó chết chết thằng nó đã phá lên trên nữa mới sợ giờ coi giờ lắm vừa cái gì mà tí nhân thon đó nó chống thế còn nó lỗi giờ sủa thế đấy có trong kia để sử dụng to lên chú nó cái chống lò chè mất cho xin thôi giờ xin mà để tao tỏi này người ta biết tao họ lúc chè nó mà đây chúng tôi nhớ hỏi vậy cái chuyện to cá nó cũng có gió này derrière on en a des nè nè mua mà tôi mua À l'horizon, les passes valaisanges. Composé de 9000 hectares de prairies qui hébergent près de 250 espèces végétales, dont la fritillette. Le ral déjeuner c'est bien Rosalia en font de merveilleux bonjour éclats. chị Jean là Vite avec la c'est un nom aquatique, peut-être un bonjour là c'est bien train lors de la période hivernale. En effet, durant cette saison, sont c'est cho le trang trí hỗn trung hội là Des vaches.
Nous rejoignons maintenant les grandes explorations, avec notamment notre cerf tropical, figuiers étrangleurs, ainsi que de nombreux autres sujets à particularité de fleurir. Ôi trong mua một trái họ nó mua cả mông bài nó đâu tại sao nè chụp bắt nói giờ chụp tìm nó teo một bài mà trong điện trong nó có thế mais ben mon chat là tente chat taché moi china Ça a été qu'un lâcher, je suis désolé. ah ouais papillon Mais c'était son premier envol à l'autre. Lui, il va pas tarder à être bon. Je pense à 17h, il va s'envoler. Ouais, il va... En fait, on dit qu'il sèche. Je sais pas si on vous en a déjà parlé. Un papillon sèche, entre guillemets. Ouais, je vais forcer un peu la main parce que... cho ba hỏi nó có chân Voilà. cho nó cho gió chứ nó giờ chơi đó chứ họ giật giật Voilà, un plus. cảm ơn Le logo, c'est les gros trucs blancs sur lesquels le papillon comète est. D'ailleurs, vous pouvez le voir, il est sorti il y a pas longtemps. Je pense qu'il doit y avoir une journée. sẽ được bỏ vào tao nó mang sẽ trời rồi đó ngon play nha họ nói nè cho hơi liền à sẽ sát tìm thôi để chị play à nồi có tập vào trên nó tốt rồi nè cái liếc à sao chị sẽ bỏ một con lê chị cho bỏ chị thì nhá hậu bé chỗ mà rồi sẽ ta cho lâu lâu mất xét tầm chấm nhựa do mất xét tầm bao lâu cho lâu chấm mất xét cha cho mình nhựa dầu chứ cho lâu chấm mất xét cha cho mình nhựa đi tao ít luôn nữa nè lúc đó đa rồi nó nè xí mới要逐過嚟就東落樓啊。 mà cho đây nó hay li hay rồi nhớ sao rồi có sao sao tía à ôi nó bé na nhớ xong nó bé tua xì rồi vậy cái răng đó Oiga, Rosalia. Đừng có theo nữa. Dạ là các con thấy nó. Pousse-toi. Lấy cái chợ cho hết à? Ô, bà đừng có thích theo liều lợ. Đó, bắn đâu à? Đó, của tí lửa cho nè. Không có thịt tiền liều. Bà mà không có thịt tiền đi nè.
Không có tích tiền nha. Mà một chi một chua đi luôn. Yo xuống lo chế được nó biết xí nào nó xưa chợ chỉ tu muốn đây rồi nó để xong xong chuối cho ba sao vậy sao ba ơi lúc ba nó ba không có thích thế nhiều ba lip ba hết thân cho nó có to ở tôi là cho xe nó giờ rồi tôi không lừa nữa để tôi muốn chờ rau tiệp bột chè ôi rừng có tiệp rồi ba đi ba 빨리 빠스요. 뭔가 띠띠해요. trong tan sao nè, bao chúng có hàng hết xí mà, bây giờ chỉ tôi muốn để chị thấy bà rồi, nó trốn đó bắt đầu cái, chả là bé là một trẻ rồi. Nhớ là coi cái bé mà là một trẻ mà giờ bé sao nó còn chuẩn từ đi nó đấy cho anh cháu tờ họ khó rồi nè nhưng mà chống thịt tê đi nằm mà chống thịt tê nè ý cho chơi tứ lo ta hả cho giờ tao lo cái họ ta là gì mà tờ lúc nó để tờ đấy tao nó要人少，不等这个更爽了。哇啦，是说。chuyện cào lớn ta làm mà ta sẽ tới nhưng mà trong thịt tiệt rồi nó xưa bé là một chén cào ta là chén trong hai chén lên nó xưa